Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Tôi là Kim Nga và xin giới thiệu người đồng hành quen thuộc với tôi trong bản tin hôm nay là anh Phạm Hải Hoàng, trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán NH Việt Nam. Vâng, và xin được chào anh Hoàng ạ. Vâng, chào Nga và chào toàn thể quý vị khán giả. Và sau đây là một số thông tin vĩ mô chính trong tuần vừa qua. Ngân hàng Thế giới dự báo kinh tế Việt Nam năm 2021 tăng trưởng 4,8%, thấp hơn con số 4,9% của lần dự báo trước đó. Dự báo này được đưa ra với giả định làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư được kiểm soát vào cuối quý 3 và nền kinh tế bước vào giai đoạn phục hồi vào quý 4. Ngoài ra, Ngân hàng Thế giới khuyến cáo Việt Nam cần thận trọng với rủi ro nợ xấu đang tăng. Việt Nam nhập siêu gần 1,4 tỷ USD trong nửa đầu tháng 8, lũy kế 8 tháng, Việt Nam nhập siêu gần 3,9 tỷ USD. Đầu tư công sẽ được đẩy mạnh trong nửa cuối năm do chính phủ đẩy nhanh tiến độ giải ngân. Đây là động lực dẫn dắt tăng trưởng nền kinh tế khi nhiều đầu kéo tăng trưởng khác đang suy yếu. Vâng, với những thông tin như vậy thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, thị trường chứng khoán tuần qua đóng cửa giảm 16 điểm, tương đương với mức giảm là 1,2%. Trong đó thì VN Index đã giảm mạnh trong ngày thứ hai đầu tuần với mức giảm là 30 điểm và tăng nhẹ trở lại trong 4 ngày còn lại, mặc dù xu hướng biến động của 4 ngày đó là tương đối lớn. Tuy nhiên, xét cả tuần qua thì thị trường có thể nói là tương đối cân bằng khi mà số mã giảm gần bằng với số mã tăng. Tuy vậy thì các nhóm có vốn hóa lớn như là họ nhà VIX, bao gồm VIX, Vinhome và VRE giảm điểm. Trong đó đặc biệt là nhóm ngân hàng hiện đang có vốn hóa lớn nhất thị trường thì giảm mạnh tới 4%. Và đây là lý do chính khiến thị trường giảm mạnh trong tuần qua. Trong khi đó thì dòng tiền lại xoay vòng để tìm kiếm cơ hội đầu tư ở những nhóm ngành khác nhau, ví dụ như là phân bón, dược phẩm hay là cảng biển. Trong tuần qua thì thanh khoản thị trường nhìn chung là giảm khá mạnh, ngoại trừ một số ít ngành ít chịu ảnh hưởng từ Covid-19, ví dụ như là công nghệ thông tin hay là các ngành được kỳ vọng sẽ phục hồi nhanh sau khi Covid-19 được kiểm soát như là du lịch, vận chuyển hành khách và hàng không. Vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như diễn biến về lãi suất tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Tuần qua thì diễn biến về khối ngoại, lãi suất và tỷ giá nhìn chung khá là tiêu cực. Cụ thể là khối ngoại tiếp tục bán dòng tuần thứ 3 liên tiếp với giá trị bán dòng đạt 1.333 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là Hòa Phát, Masan, VIX và CTG. Trong khi đó các mã được mua mạnh là SSI và MBB. Lãi suất tuần qua tiếp tục giảm và đã là tuần giảm thứ tư liên tiếp. Cụ thể lãi suất qua đêm liên ngân hàng và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm lần lượt giảm là 9 điểm và 1 điểm cơ bản về mức còn 0,64% và 0,76% một năm. Tỷ giá cũng giảm 30 đồng về mức là 22.650 đồng và 22.880 đồng cho chiều mua và bán. Cũng xin nói thêm rằng khi mà lãi suất giảm thì thông thường nó là tín hiệu tích cực cho nền kinh tế và thị trường chứng khoán. Tuy nhiên khi mà lãi suất giảm quá về một mức nào đó thì nó có thể mang lại nhiều tín hiệu đáng lo lắng hơn là vui mừng, bởi vì nó cho thấy rằng cái nhu cầu vốn ở trên nền kinh tế hiện tại đang rất thấp. Và với cái nhu cầu vốn rất thấp như vậy thì nó sẽ thể hiện ở hai yếu tố. Thứ nhất là nền kinh tế đang thiếu các cơ hội để đầu tư. Và thứ hai là khi mà nền kinh tế đang thiếu các cơ hội đầu tư như vậy thì cái mức độ tăng trưởng kỳ vọng trong tương lai chắc chắn sẽ suy giảm. Vâng, như vậy thì trong tuần tới sẽ có những thông tin nào có thể gây ảnh hưởng tới thị trường mà nhà đầu tư cần phải chú ý ạ? Vâng, thì trong tuần này thì các thông tin vĩ mô trong tháng 8 sẽ được công bố. Và theo chúng tôi thì thông tin quan trọng nhất sẽ là về FDI của tháng 8. Tất nhiên là trong tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện tại thì gần như là chắc chắn FDI sẽ giảm so với cùng kỳ và so với những tháng trước. Tuy nhiên thì chúng ta cũng cùng kỳ vọng rằng FDI sẽ giảm nhưng mà sẽ không giảm ở mức quá lớn. Chúng tôi cho rằng mức giảm khoảng tầm dưới 20% là có thể chấp nhận được. Còn nếu như mà FDI giảm mạnh hơn nữa cùng với việc là nhu cầu vốn trong thị trường hiện tại đang giảm rất là mạnh như đã phân tích ở trên thì nó cho thấy là dòng tiền vào nền kinh tế hiện tại đang rất thấp và tạo ra rất nhiều rủi ro cho thị trường chứng khoán trong tương lai gần. Còn về lạm phát thì trong bối cảnh mà nhu cầu vẫn còn đang thấp như hiện tại thì chúng tôi cũng không lo lắng lắm về vấn đề lạm phát. Lạm phát thì trong 7 tháng năm 2021 đã tăng 2,25% và chúng tôi cho rằng ít có khả năng lạm phát sẽ vượt mức 4% như kế hoạch mà chính phủ đã đề ra. Ngoài ra thì tuần này chúng ta chỉ giao dịch có 3 ngày thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ tiến hành nghỉ lễ ngày mùng 2 tháng 9 trong 4 ngày sau đó. Và do đó sẽ có một bộ phận các nhà đầu tư mong muốn là bán ra cổ phiếu trước đợt nghỉ lễ để tránh các cái rủi ro có thể xảy ra về mặt tin tức và về biến động của thị trường chứng khoán thế giới có thể xảy ra trong kỳ nghỉ lễ. Và đó cũng là thông tin mà nhà đầu tư nên chú ý. Vâng, xin cảm ơn anh. Không biết trong tuần này thì anh có nhận định và tư vấn gì cho các nhà đầu tư không ạ? Thực sự thì thị trường hiện tại đang ở vùng khá là nhạy cảm.
Do đó nếu mà chỉ nhận định về một hướng thôi, tức là nhận định tăng hoặc giảm thôi, thì cái xác suất nhận định sai trong tuần này nó rất là cao. Tuy nhiên thì nếu mà đứng trên góc độ xác suất thì chúng tôi cho rằng cái xác suất giảm trong tuần này nó sẽ cao hơn một chút, vào khoảng tầm là 55-45 cho chiều giảm. Lý do đưa ra là bởi vì thứ nhất là bởi vì tình hình dịch bệnh Covid-19 trong cái lần bùng phát thứ tư này nó đang diễn ra xấu hơn dự tính ban đầu rất là nhiều. Ban đầu có lẽ chúng ta cũng đều hy vọng rằng Covid-19 sẽ dễ dàng được kiểm soát sau rất nhiều lần mà chúng ta đã thành công một cách vang dội trong việc kiểm soát Covid-19. Mặc dù diễn biến Covid-19 sau đó nó phức tạp hơn so với dự tính ban đầu, tuy nhiên thì chúng ta vẫn hy vọng. Nhưng mà đến thời điểm hiện tại thì có lẽ là cũng không còn nhiều nhà đầu tư chúng ta có thể hy vọng rằng Covid-19 có thể kiểm soát, tức là về mức không trong thời gian tới được nữa. Mà thay vào đó chúng ta có lẽ phải tính đến bài toán khác, đó là tiêm chủng một cách đại trà và sau đó tìm cách sống chung với Covid-19 thôi. Tình hình Covid-19 diễn ra trong thời gian dài đã khiến cho rất nhiều thứ đã trở nên hết sức phức tạp và khó khăn. Với nhóm ngân hàng thì nợ xấu tăng cao và lãi suất cho vay giảm khiến cho NIM giảm. Và thứ ba là nhu cầu vốn thấp có thể sẽ khiến cho tốc độ tăng trưởng tín dụng thấp. Và với cổ phiếu ngân hàng trên thị trường chứng khoán hiện tại có thể nói là đang rất xấu, với nhiều cổ phiếu ví dụ như là CTG hay là Techcombank, BIDV thậm chí còn rơi gãy cả nền đáy gần nhất của các cổ phiếu này. Với các ngành nghề khác thì lợi nhuận sẽ suy giảm hoặc thậm chí là âm. Hiện tại thì đã có rất nhiều doanh nghiệp công bố kết quả kinh doanh sơ bộ cho tháng 7 với lợi nhuận giảm mạnh hoặc là âm, ví dụ như là Hoa Sen, Thế giới di động hoặc là P&J. Thứ hai là trên thế giới, Mỹ gần đây đã đánh tiếng rằng sẽ sớm tăng lãi suất trong thời gian tới. Và mới đây nhất là Hàn Quốc thì đã là nước phát triển đầu tiên tăng lãi suất từ mức 0,5% lên 0,75% trong đại dịch. Và khi mà lãi suất tăng sẽ khiến cho dòng vốn ngoại sẽ rút khỏi thị trường chứng khoán để tìm đến các kênh đầu tư khác có mức sinh lợi cao hơn, ví dụ như là trái phiếu chẳng hạn. Thứ ba là rủi ro từ Vinhome. Hiện tại thì VIX và KKA đã đăng ký bán là 132 triệu cổ phiếu Vinhome. Như bản tin tuần trước mà chúng tôi đã trình bày thì chúng tôi rất hy vọng rằng tuần này sẽ có một cái giao dịch thỏa thuận lớn ở Vinhome để cho thấy là rủi ro bán cổ phiếu từ VIX và KKA nó đã đi qua. Tuy nhiên thì điều đó đã không xảy ra và thanh khoản của Vinhome trên sàn giao dịch khớp lệnh vẫn rất là lớn, đâu đó khoảng tầm 15 triệu cổ phiếu một ngày, cho thấy rằng có khả năng rằng VIX và KKA sẽ bán Vinhome trực tiếp trên sàn giao dịch khớp lệnh, và đó sẽ là rủi ro lớn đối với Vinhome và với thị trường chung, thể hiện ở hai góc độ. Thứ nhất là giá cổ phiếu Vinhome có thể tiếp tục giảm mà Vinhome lại là một trong những mã có vốn hóa lớn nhất thị trường ở thời điểm hiện tại. Và thứ hai là cái mức độ cô đặc của cổ phiếu Vinhome trên thị trường nó sẽ giảm xuống, và như vậy thì khả năng tăng giá của cổ phiếu Vinhome trong tương lai nó cũng sẽ giảm xuống theo. Và điểm thứ tư là giãn cách xã hội ở rất nhiều thành phố lớn đã khiến cho việc mở tài khoản mới trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Số lượng tài khoản mở mới trong tháng 7 đã giảm mạnh và có thể sẽ tiếp tục giảm trong tháng 8 này. Nên nhớ rằng dòng tiền từ nhà đầu tư nội mà chúng ta hay nói vui là dòng tiền từ nhà đầu tư F0 là một động lực quan trọng cho thị trường chứng khoán trong suốt một năm qua. Tuy nhiên thì trong tình hình hiện tại thì nó đang có dấu hiệu giảm xuống. Tất nhiên thì như đã nói là thị trường chứng khoán hiện tại đang ở trong giai đoạn rất là nhạy cảm, cho nên cái sai số trong việc nhận định nó sẽ lớn hơn so với trước. Và thứ hai là tuy rằng dòng tiền đầu cơ của các nhà đầu tư nội nó đã giảm xuống, nhưng mà nó vẫn còn rất mạnh, và VN Index thì cũng đã giảm từ mức là khoảng 1.420 điểm xuống còn 1.310 điểm như hiện tại. Mọi người có thể dễ dàng nhận thấy rằng dòng tiền đầu cơ đang liên tục ở thị trường để tìm kiếm các cái cơ hội đầu tư ở nhiều nhóm ngành khác nhau, ví dụ như là dược phẩm này, hay là cảng biển, hay là phân bón. Do đó thì mặc dù chúng tôi nhận định rằng cái xác suất xuống của thị trường chứng khoán trong thời gian tới, trong tuần này có thể là cao hơn, tuy nhiên thì cũng không loại trừ một khả năng rằng thị trường chứng khoán vẫn còn có thể tiếp tục tăng thêm một đoạn nữa. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy anh có thể đưa ra một số mã khuyến nghị cụ thể cho các nhà đầu tư tuần này được không ạ? Vâng, thì do thị trường hiện tại đang ở vùng rủi ro rất là cao, cho nên chúng tôi cho rằng trong tuần này thì nhà đầu tư nên tập trung vào các cái mã mang tính phòng thủ cao, ví dụ như là công nghệ thông tin hay là hàng tiêu dùng thiết yếu. Hai mã cụ thể mà chúng tôi tư vấn cho nhà đầu tư trong tuần này là FPT và Masan. Trước hết với cổ phiếu FPT, chúng tôi kỳ vọng giá mua ở quanh khoảng 90.000 đồng một cổ phiếu và giá bán kỳ vọng là khoảng 97.000, tức mức upside khoảng tầm 7,8%. Ngưỡng cắt lỗ là khoảng 89.000 đồng một cổ phiếu, tức là ngay sau giá mua thôi. Ý của chúng tôi là nếu mà mua về mà không có lãi, tức là chúng ta đã sai thì cắt lỗ ngay lập tức. Lý do mà chúng tôi tư vấn cổ phiếu FPT
Là lý do thứ nhất là bởi vì cái ngành công nghệ thông tin của FPT ít chịu ảnh hưởng từ dịch Covid-19. FPT có hai mảng chính, đó là công nghệ và viễn thông. Trong đó mảng công nghệ đa phần lấy hợp đồng gia công cho nước ngoài, cho nên ít chịu ảnh hưởng và gần như không chịu ảnh hưởng từ dịch Covid-19 trong nước. Còn về mảng viễn thông thì thông thường chúng ta sẽ sử dụng Internet theo các gói cố định, cho nên thường là cũng không chịu ảnh hưởng nhiều từ Covid-19. Và thứ hai là lợi nhuận của FPT trong tháng 7 vẫn tiếp tục tăng trưởng là 13,4% so với cùng kỳ. Thứ hai là với cổ phiếu Masan thì giá mua kỳ vọng của chúng tôi ở vùng 132.000 một cổ phiếu, giá bán kỳ vọng ở khoảng 140.000, tức là upside khoảng tầm 6% và ngưỡng cắt lỗ là 126.000 đồng một cổ phiếu. Lý do mà chúng tôi đầu tư cổ phiếu Masan là bởi vì hệ thống Vinmart và Vinmart Cộng của Masan đang được hưởng lợi từ đại dịch Covid-19. Có thể nói Masan là một trong số rất ít ngành và doanh nghiệp được hưởng lợi từ Covid-19 do cái xu hướng tích trữ hàng thiết yếu của người tiêu dùng. Và thứ hai là các cổ đông lớn hiện đang đăng ký mua thêm 3 triệu cổ phiếu Masan. Một phần cũng cho thấy rằng họ đang kỳ vọng tương đối lớn vào cổ phiếu Masan trong tương lai. Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ và nhận định vô cùng giá trị của anh. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.